Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Lạnh Mai Chi nhé. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn một cái tình huống ban bệnh của một cái máy điều hòa Daikin inverter. Con này là mẫu FTXD 25HVMV, model nhập Thái, 2015. Thì con máy này nó gặp một cái bệnh là bên trong thì vẫn chạy bình thường, nhưng mà bên ngoài thì không chạy. Bên ngoài cục nóng thì không hoạt động, không chạy quạt, cũng không chạy block, cũng không báo lỗi. Chạy rất lâu, nửa tiếng, 1 tiếng ta check lỗi vẫn không có lỗi luôn. Đấy, thì đây mình sẽ check lỗi cho các bạn xem nhé. Thì tiện đây thì mình cũng chia sẻ cho các bạn là một số cái máy Daikin nó mắc cái lỗi là nó không bị chúng ta check lỗi không có lỗi ấy, mà cái loại model ga R32 ấy, mà chúng ta check bằng cái điều khiển zin theo máy mà nó không hiện lỗi ấy, thì các bạn mình chia sẻ một kinh nghiệm là các bạn có thể sử dụng cái mẫu điều khiển chính hãng của Daikin, cái mẫu ga R22 hoặc 410 như này, thì các bạn check lỗi thì nó cũng sẽ ra nhé. Thì nó sẽ ra dễ hơn là cái mẫu có thể các bạn check bằng điều khiển R32 thì nó không ra, nhưng bạn dùng điều khiển của cái mẫu cũ này các bạn check thì nó lại ra lỗi nhá. Thì đấy là mình chia sẻ thêm một cái kinh nghiệm để anh em nào gặp phải chúng ta thử xem. Rồi sau đây mình sẽ check lỗi thử cho các bạn xem. Đó, các bạn thấy là máy chạy rất là lâu rồi nhưng mà không hoạt động bên ngoài. Bên ngoài cục nóng không chạy và cũng không báo lỗi gì, và chúng ta check lỗi là cũng không có lỗi. Đó là cái hiện tượng của nó. Thì sau đây mình sẽ ra phía bên ngoài cái khối cục nóng, thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn tiếp là lỗi hư hỏng của nó nằm ở đâu để dẫn đến cái tình huống ban bệnh như này. Đây rồi, thì mình đã ra đến ngoài phía cục nóng đây rồi. Thì hiện tại thì máy đã bật chạy rất là lâu, thì vẫn không hoạt động, cứ nháy cái đèn led như này thôi. Đèn led nháy báo bình thường, trạng thái hoạt động như này thôi. Đấy. Thì cái quạt gió của nó thì do là nó vướng mắc thì mình nhấc xuống, mình lấy cái quạt khác mình cắm bên ngoài. Quạt không chạy, block không chạy. Và các bạn thấy là cái đèn led nó vẫn cứ đang nhấp nháy bình thường, không báo lỗi gì bên trong. Thì sau đây mình sẽ đo thử cái tín hiệu giao tiếp cho các bạn xem là tại sao mà mình lại nói là cái ban bệnh này nó rất là buồn cười. Và nó buồn cười ở chỗ nào? Đây, vừa làm vừa quay trên cao nó hơi khó tí. Thế thì mình đo cho các bạn xem tín hiệu giao tiếp tại sao không báo một cái lỗi gì. Thì chúng ta sẽ chú ý quan sát. Đó, mình đo này, đo chân 23 này, và các bạn quan sát cái đồng hồ này. Đó, các bạn để ý cái đồng hồ thi thoảng nó lại cứ nháy dao động một cái, xong nó thôi, sau đó nó im. Đấy nhá, mình đo chân 23 nhá. Máy cứ án binh bất động như này thôi, không có báo lỗi một cái gì cả. Và các bạn để ý cho mình xem là tại sao mà cái tín hiệu giao tiếp nó lại cứ dao động 1-2 cái xong nó lại thôi đứng lại. Vậy mà tại sao chúng ta check lỗi nó lại không báo lỗi giao tiếp, không báo lỗi U4 mà máy vẫn luôn là kêu bíp ở 00. Rồi thì cái ban bệnh này thì mình cũng gặp ở đây không phải lần đầu các bạn ạ. Thì chính vì lý do đó mà mình chia sẻ cho anh em chúng ta đang làm trong nghề, chúng ta gặp phải cái ban bệnh này thì chúng ta đừng có vội, ta cứ kiểm tra từng cái một, chúng ta sẽ biết nó nằm ở đâu. Sau đây mình sẽ chia sẻ với các bạn là lý do nó hư hỏng nằm ở đâu nhá. Đầu tiên là cái máy thì các bạn biết là đấy, nó cứ cái tín hiệu giao tiếp nó cứ dao động mấy cái rồi nó đứng im. Đấy, nó không có dao động liên tục đúng không ạ? Thông thường là phải dao động liên tục. Vậy tại sao chúng ta check lỗi nó lại không báo lỗi U4? Nó là một cái vấn đề. Thì đầu tiên mình máy vẫn đang chạy như này, mình sẽ rút bỏ cái rắc của cái coi ra. Đấy, mình sẽ rút cái rắc coi ra như này. Và mình sẽ đo lại tín hiệu giao tiếp để chúng ta xem là nó như thế nào nhé. Đây, thì mình sẽ đo lại. Đây. Rồi, mình sẽ đo lại chân 23 này. Đấy. Các bạn thấy có vấn đề gì chưa ạ? Sao mình rút cái rắc coi nó lại dao động liên tục được đều như này nhỉ? Đấy, thế mới là buồn cười, rất là hay luôn. Đây, các bạn thấy là sau khi rút rắc coi ra thì dao động và quạt đã chạy. Và block chạy, cạch cạch luôn. Thế bây giờ mình cắm cái rắc coi vào nhá, thì nó lại xịt à. Đây, coi vẫn còn nguyên bản coi lại nhá, coi vẫn nguyên bản trong máy luôn. Rồi mình cắm vào nhá.
Cắm vào xem nó xịt không. Không xịt à? Rồi rút ra luôn. Thì đang tiện đây thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta sẽ kiểm tra cái coi này xem nó có hư hỏng không. Thì thực ra cái căn bệnh này mình gặp một số con rồi, chứ cũng không quá nhiều, nhưng mà cũng là một số con rồi. Thì mình chia sẻ cho anh em ta tham khảo thôi. Đó, đo nhỉ. Vừa làm vừa đo nó hơi khó. Đây các bạn nhé, mình sẽ đo dây đỏ với dây xanh này. Đo dây đỏ dây xanh nhá. Ok, mình cài cái đồng hồ mắc hẳn vào đây đi. Chúng ta đo là rất là khó. Đó, các bạn thấy là mình rút chắc coi ra thì máy nó chạy luôn. Không thì cứ để cả nửa tiếng, 1 tiếng nó chẳng chạy luôn. Thì các bạn thấy mình đo ngay cặp coi đầu tiên nó lên kim gần như còn có 5-6 ôm thôi, đúng không ạ? Đó, đó là mình đo cặp dây gì? Đỏ xanh này. Bây giờ mình đo thử cặp đỏ trắng thế nào, cặp bất kỳ nào. Thì các bạn thấy là cặp đỏ trắng thì nó gì? Điện trở lên khoảng số 50 cơ. Rồi, đây đỏ trắng nhá. Đỏ trắng mình đo này. Mình đo thử đỏ vàng nhá. Đấy, đỏ vàng là điện trở lên khoảng 50 đúng không? Đây đỏ vàng này. Bây giờ mình nhấc sang mình đo lại đỏ xanh các bạn xem này. Đây đỏ xanh nhá. Các bạn thấy kim lên số 5 đúng không? Rồi, như vậy là mình chia sẻ cho các bạn là cái ban bệnh đó là khi bị xảy ra hư hỏng cái coi ở dạng điện trở giảm thấp, gần như kiểu là bị chập nguồn điện, thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng là nó làm cho cái nguồn 12V ở trên cái bo này nó bị lịm đi, dẫn đến là cái con dơ le lớn ở cái khối cấp nguồn cho tầng công suất, cái dơ le to ấy, nó không làm việc được, cho nên nó không cấp được cái điện 300V cho khối tầng công suất. Chính vì thế mà nó không hoạt động. Nhưng một điều rất hay đó là nó lại không báo lỗi. Đáng lẽ chúng ta thấy tín hiệu giao tiếp bất thường như vậy nhẽ ra phải báo lỗi U4, nhưng nó lại không báo lỗi, làm cho chúng ta không có hướng đi. Thì mình chia sẻ cho anh em là chúng ta chưa gặp phải, chúng ta hãy sàng lọc. Và khi nó xảy ra bị như vậy rồi nhé, các bạn có bấm nút test đây nó cũng không chạy. Đấy. Thì sau đây trước khi mà xảy ra cái van ở tình huống bị chạm chập như vậy, thì chúng ta cần phải kiểm tra một cái vấn đề nữa, đó là chúng ta phải test xem là con IC khiển coi ở đây nó còn sống hay không, còn chạy hay không, bằng cách là chúng ta phải có một cái test thử như này. Cái test thử như này mình thấy nó quá đơn giản, nó không hiểu là một số bạn này cứ hỏi mình cái sơ đồ suốt mà mình chia sẻ rất là nhiều trên cái video clip khác rồi. Thì chúng ta dùng nó ở đây nó có 5 dây, thì cái dây đỏ là dây nguồn chung, thì chúng ta sẽ dùng 4 con bóng, 4 con led. Chúng ta sẽ mắc cho mình là tất cả các chân dương của con led này chúng ta mắc chung lại thành một chân như này. Đấy, giống như ở đây mình mắc chung thành một chân này. Đấy, thì cái chân dương này chúng ta sẽ mắc vào cái nguồn, vào cái dây đỏ này, đúng không ạ? Thì cái dây đỏ này chúng ta sẽ mắc vào tất cả chân chung của các con led này. Rồi 4 chân còn lại chúng ta sẽ mắc vào 4 cái bóng còn lại, nhưng mà trước khi mắc vào cái bóng chúng ta sẽ mắc nó đi qua một cái con điện trở khoảng tầm, các bạn để bao nhiêu thì để, như từ 4,7K trở xuống cũng được, các bạn để 1K cũng được, mà để 2,2K, 3,3 hay 4,7 đều được các bạn nhé. Đấy, thì cái sơ đồ test thì ở trên rất nhiều video mình chia sẻ rồi, anh em nào chưa biết chúng ta tham khảo, anh em nào biết rồi chúng ta bỏ qua. Nhiều khi mình nói thêm để cho anh em ta chưa biết ta tham khảo thêm thôi. Đấy, thì đầu tiên là chúng ta đã xác định là bệnh này liên quan tới cái coi, dẫn đến là giao tiếp bất thường như vậy, máy không báo lỗi, không chạy. Thì sau khi rút coi ra, chúng ta đo đếm thì xác định là coi hư rồi. Coi hư thì chúng ta phải thay cái cuộn coi khác rồi. Tuy nhiên là chúng ta phải có một cái bộ test như này, ta test xem con IC nó còn làm việc được không. Rồi thì sau đây mình sẽ vào mình tắt điện đi và mình cấp điện lại để chúng ta kiểm tra xem con IC coi còn làm việc được không. Rồi, bây giờ thì mình sẽ bật điện lại và chúng ta sẽ tiến hành đi ra ngoài. Đây các bạn nhé, chúng ta sẽ bật máy lại. Rồi, chúng ta sẽ bật máy lại và chúng ta sẽ đi ra ngoài. Rồi, đây rồi. Chúng ta sẽ quan sát xem đã có điện ra ngoài, bóng đèn led ở đây đã nháy, và chúng ta quan sát xem là toàn bộ trước khi nó ra lệnh cho cái vò này chạy.
thì chúng ta sẽ xem là cái đèn led đây nó có hoạt động bình thường không. Nếu bạn nào muốn nhanh thì chúng ta có thể bấm cái nút chạy ở đây. Để bấm được cái nút ở đây chạy thì chúng ta cấp điện xong cái chúng ta phải bấm ngay. Chúng ta để nó lâu là chúng ta sẽ không bấm được nữa. Còn muốn nó thử ngay thì các bạn bấm vào giữ. Bấm vào giữ, bấm giữ cho mình từ 5 giây trở lên. Xem nó có nhận không. Theo quy định nhà sản xuất thì các bạn thấy là người ta hướng dẫn mình ở đây là bấm 5 giây này. Rồi mình sẽ chờ một chút để xem là nếu nó khởi động cái quạt này chạy lên. Quạt này chạy lên và block chạy lên và cái coi này nó không làm việc thì chúng ta sẽ biết được là nó bị hư IC coi. Còn không hư chúng ta thay coi là được. Rồi thì sau một khoảng thời gian chờ đợi nhất định thì hiện tại thì block bắt đầu khởi động, quạt đã chạy và block đã chạy thì các bạn thấy là cái đèn led đây không một con nào sáng luôn. Như vậy là ta kết luận là con này bị hư IC khiển coi. Thì cái nguyên nhân gây hư ở đây này thì mình chia sẻ thêm cho các bạn. Thì bản chất cái máy này thì cũng đã có khoảng 2 anh em thợ kiểm tra và không sửa chữa. Không sửa chữa được hay là không sửa chữa cái máy này thì thực ra mình cũng không hỏi sâu với khách hàng làm gì. Nghe khách hàng kể lại thôi thì mình chia sẻ ở đây cho anh em chúng ta tham khảo, chúng ta nhìn qua là biết, còn mình không tiện nói trong video clip. Thì mình muốn gửi gắm anh em đến một cái thông điệp. Còn cái ban bệnh này thì mình đã gặp rất nhiều, kể cả nó không xảy ra như thế này thì nó vẫn là hư hỏng liên quan và nó của cái coi dẫn đến là nó rất nhiều cái ban bệnh khác nhau. Và đặc biệt là cái ban bệnh không chạy không báo lỗi như thế này các bạn nhé. Dao động tín hiệu giao tiếp thì bất thường như vậy mà không báo lỗi giao tiếp thì mình chỉ cần mình quay video đây anh em nhìn sẽ hiểu. Đó, mình quay thật là kỹ đây cho anh em nhìn hiểu, còn mình không muốn nói trong video clip. Các anh em nhìn thì anh em sẽ thấy nó có điều gì bất thường không ạ. Và đó chính là cái nguyên nhân mà sẽ làm cho con IC ở đây nó đang bị tử nạn. Thì về nguyên tắc thì chúng ta vẫn phải, kể cả nó không tử nạn thì chúng ta vẫn phải kiểm tra cho chắc ăn các bạn nhé. Chúng ta cắm test, nếu mà cả 4 bóng đều sáng được thì thay coi là đảm bảo 100%, không xảy ra cái vấn đề gì, chúng ta không phải đi lại nhiều. Rồi thì cái video này thì mình cũng không nói sâu vào cái vấn đề riêng tư, chia sẻ những cái kinh nghiệm và những cái cách kiểm tra và những cái ban bệnh hay của các cái dòng máy cho anh em ta tham khảo thôi. Thì sau đây mình sẽ nhấc cái bo này xuống, mình sẽ thay con IC khiển coi khác và đồng thời chúng ta sẽ thay cái coi khác. Cái coi này thì vẫn đang nguyên bản trong máy này, cái dây rút này mình vẫn chưa bấm, máy 2 chiều các bạn nhé. Rồi mình sẽ nhấc xuống để kiểm tra và thay thế. Ok rồi các bạn nhá. Thì hiện tại mình đã thay cái IC coi khác. Đây các bạn này. Thì mình hàn trực tiếp, thay trực tiếp tại nhà cho khách nên không mang cái mỏ cái hàn hơi. Cho nên là phải dùng 2 mỏ hàn cầm tay. Cho nên là mình thay nó hơi bị, nó chỗ này nó cũng chật quá nên là nó hơi bị cháy cái nhựa này một tí. Thì về cơ bản là mình đã thay xong và kiểm tra đã ok rồi. Rồi thì sau đây thì mình sẽ tiến hành cấp điện cho máy. Ông cháu nhờ ông tí, ông bật vào, ông bật hộ cháu cái áp điện, bật máy hộ cháu điều khiển ở giường không nhá. Thì đây mình nhờ bác khách bác cắm luôn, rồi mình sẽ cắm cái jack test coi này trước, ta sẽ xem là cái IC đã điều khiển được coi chưa. Và cái coi mới thì mình đã thay đây rồi. Bác cứ cắm đi, bật điện lên ạ, bác cứ bật điện đi. Vâng, bật đi ạ. Vâng, bác bật điều khiển luôn hộ cháu ấy. May quá có bác chủ, bác bật giúp cái điện. Bác cứ bật mở máy chạy bình thường ạ, mở máy chạy bằng điều khiển bình thường của cháu ấy. Rồi, coi cũ của nó thì mình đang tháo ra vứt ở đây rồi. Mình đã. Không, bác cứ bật máy ở trong đấy bình thường thôi. Vâng ạ. Rồi, dưa lê đã đóng cạch cạch rồi. Chúng ta sẽ quan sát cái đèn coi xem nó có hoạt động không. Không, cái này lâu phải 3 phút bác ạ. Lại lắp quạt đâu? Không, quạt cháu chưa lắp, cho cắm quạt ngoài bác ạ. Mình thử máy cho nên là không muốn nhấc lên nhấc xuống. Ở trong bác bật chạy rồi gì ạ? Dạ vâng.
Rồi chúng ta sẽ chờ cái đèn test coi mà nó chạy ok là chúng ta đóng máy là xong rồi. Đây Kin chờ nó hơi lâu, chờ mất khoảng tầm 3 phút. Yên tâm, cho rất sửa rồi các bác. Nó hơi nóng tí. Vâng. Cháu là thợ thứ tư. Dạ. Vâng. Ông thợ sửa thứ tư. Thứ tư ạ. Xem là ông nào chuẩn nhất. Chả biết nào đâu bác ạ. Vì bệnh gì cháu sửa cho bác bệnh đó thôi. Không biết là máy hiện tại mình đến sau thì chả biết là nó cứ mắc bệnh gì thì cháu sẽ sửa cho bác đến đó. Quyết định đấy nhỉ. Quyết định quay để quạt này. Rồi chúng ta đã thay xe rồi thì bây giờ chúng ta trong lúc chờ đợi nó chạy thì chúng ta sẽ đo thử cái tín hiệu giao tiếp. Chúng ta sẽ đo thử xem là cái tín hiệu giao tiếp nó có giao tiếp được hay không. Block đã chạy và quạt đã chạy. Tuy nhiên là cái jack coil này mình vẫn chưa thấy nó sáng. Thì như vậy là chúng ta vẫn chưa thành công rồi. Mình phải kiểm tra lại chỗ con IC rồi. Rồi, ok rồi các bạn nhá. Quay trở lại với cái máy này thì sau khi ở lần đầu sửa chữa thì chúng ta vẫn chưa thành công. Cái test coil này nó vẫn chưa làm việc được. Thì sau khi tháo ra hiệu chỉnh lại, kiểm tra kỹ càng và hiệu chỉnh lại cái phần khối IC điều khiển cái coil này, thì sau đây mình lại cắm lại rồi. Mình lại tiếp tục mình sẽ thử lại máy xem là nó đã chạy được hay chưa. Giờ thì bác chủ bác lại chạy đi có tí việc rồi. Thì sau đây mình sẽ lại phải bật điện thôi. Rồi, mình sẽ bật điện lên. Ok, lúc nãy thì máy tắt điện ngang thì nó vẫn nhớ điện thì chúng ta sẽ... Rồi, mình sẽ bật để đấy. Hôm nay sửa cho bác này mang full đồ luôn. Full đồ, không thiếu một đồ gì để có thể sửa cho bác ở tại chỗ được. Ồ, chưa trèo ra nơi thì coi đã làm việc được rồi. Đây các bạn nhá, mình chưa cần mới ra đến nơi thì coi đã chạy rồi. Rồi, nó phải chạy được cả 4 đèn như này thì chúng ta lắp cái coi mới vào chúng ta hoàn toàn yên tâm. Và lúc nãy thì các bạn thấy là quạt đã chạy và block chạy rồi. Thì sau đây mình sẽ chờ trong vòng khoảng 3 phút để nó tự chạy, mình xem nó chạy ok không. Rồi, mình sẽ bấm tạm dừng một chút. Rồi, tiếp tục chúng ta sẽ theo dõi cái máy này xem nó có chạy được hay không. Thì cũng gần đến lúc máy chạy được rồi. Thì mình sẽ tiếp tục quay để chia sẻ cái thành quả sau khi mình khắc phục cái ban bệnh này cho khách hàng tại chỗ. Rồi, coi đã hoạt động và bắt đầu chuẩn bị chạy. Quạt chạy rồi. Rồi, block chạy. Đấy, các bạn thấy block chạy ngay cong cong à. Rồi, block đã chạy ok. Quạt chạy ok. Rồi, như vậy là đây là một cái video mình đã sửa chữa tại nhà khách hàng và chia sẻ cho anh em một cái ban bệnh mình thấy là gặp cũng một số con rồi chứ không phải là tất cả. Tuy nhiên là cũng không phải là ít đâu. Thì một cái ban bệnh rất là hay, máy không chạy không báo lỗi, bên trong vẫn chạy bình thường và bên ngoài không chạy không báo lỗi. Thì tín hiệu giao tiếp thì các bạn như bạn đã ban đầu các bạn xem rồi thì nó hết sức là bất thường đúng không ạ? Đó, mà nó không báo lỗi U4, chúng ta check lỗi là không có lỗi gì cả. Thì đây là một cái ban bệnh liên quan tới hư hỏng của cái coi. Và quá trình nó hư hỏng có rất là nhiều dạng, có thể là bị giảm điện trở của cuộn coi hoặc là bị chạm chập như vừa rồi một cuộn sẽ dẫn đến là khi cái coi nó hoạt động ấy
thì nó làm cho cái nguồn 12V bị tụt thấp và khiến cho con dơ le cấp nguồn 300V cho khối công suất nó không làm việc được, cho nên là nó không cấp được nguồn 300V để khối công suất làm việc, cho nên là chúng ta thấy là cục nóng không chạy và quạt tản nóng không chạy, bởi vì hai cái thứ này cần chạy được phải có nguồn 300V, đúng không ạ? Rồi thì sau khi khắc phục và xử lý rồi thì máy hiện tại đã chạy ok. Đây, quạt chạy tít rồi, block chạy rồi, coi chạy được rồi, thì mình đã thay coi mới. Thì sau đây mình sẽ lắp lại hoàn thiện để cho máy chạy hoàn toàn ok cho khách hàng. Thì mình xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây, và xin cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi video clip này của mình, và xin chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ sửa chữa thành công khi gặp phải cái ban bệnh mà tương tự như cái máy Daikin này. Và hẹn gặp lại các bạn ở các video chia sẻ tiếp theo mình nhé. Thân ái chào các bạn.